Sau đây Quốc Phòng xin gửi tới quý vị một bài hát chèo rất ý nghĩa được mang tên Mùa Xuân Tình Mẹ. Mẹ ơi, xuân đã về trên quê ta rực rỡ, hoa đào hoa mai thắm sắc hồng tươi, trẻ khoe áo mới tíu tít tiếng cười, hương nếp dẻo thơm quyền trong nắng mới. Tình mẹ, tình quê, tình xuân phơi phới, khúc hát quê mình sưởi ấm trái tim con. Từ trong lộc biết trồi non đi, én vui én liệt vèo von nì hót nì chào. Còn nhớ y năm y nào, y Tết đến y xuân y qua, tươi thắm muôn hoa y. Tình quê tình mẹ bao la, biển trời bao mùa xuân qua, theo ý mẹ lễ ông bà hái lộc nhà chùa. Áo mới nghĩ mẹ ý lại may, cho đến hôm nay thơm mùi vải mới đàn. Thì em vui nói cười như ngọc mỹ sáng ngời. Mùa xuân có mẹ có quê hương như đất trời hòa ca. Mẹ ơi tình mẹ bao la, mùa xuân xin gửi bài ca dâng người. Dẫu đi muôn nẻo đường đời, vẫn thương vẫn nhớ những lời mẹ ru. Bao mùa xuân qua, thương ý mẹ nơi quê nhà, tháng năm tao tận đi. Cứ mỗi nghĩ đổ xuân sang, một mình lo toan, âm thầm gồng gánh ý đề. Niềm vui mãi dâng tràn, yêu thương đến vô vàn đi. Mùa xuân có mẹ có quê hương như đất trời hòa ca ý. Mẹ hiền yêu ơi, con xin đi được ý dâng lời ngợi ca công người. Dù muôn ý cuộc ý nổi trôi, mái tóc ý xanh muôn màu cay đắng ý vẫn bừng ý lên, ánh dương ý ngời sáng trong mãi muôn ý đời ý. Thân ý có lặn lội sớm hôm, rút rùa tầm bi tiếp theo. Xin mời quý vị cùng lắng nghe một